Điện Kremlin cho biết quyết định của Biden về tên lửa Ukraine sẽ leo thang chiến tranh. Điện Kremlin cho biết hôm thứ Hai rằng bất kỳ quyết định nào của Hoa Kỳ cho phép Ukraine bắn tên lửa Mỹ vào sâu trong lãnh thổ Nga đều có nghĩa là nước này sẽ trực tiếp tham gia vào cuộc xung đột mà họ cáo buộc chính quyền của Tổng thống Joe Biden đã làm leo thang. Trong nhiều tháng, Nga đã nói với phương Tây về cách họ sẽ diễn giải một quyết định như vậy và rằng nó sẽ làm tăng nguy cơ đối đầu với Liên minh NATO do Hoa Kỳ lãnh đạo. Khi được hỏi về các báo cáo của chính quyền Biden đã đưa ra quyết định về các cuộc tấn công tầm xa, người phát ngôn của Điện Kremlin Dmitry Peskov lưu ý rằng các báo cáo này không dựa trên bất kỳ tuyên bố chính thức nào. Nếu một quyết định như vậy thực sự được đưa ra và đưa ra cho chế độ Kyiv, thì đây là một vòng căng thẳng mới về mặt chất lượng và một tình hình mới về mặt chất lượng xét theo quan điểm về sự tham gia của Hoa Kỳ vào cuộc xung đột này, Peskov nói. Tổng thống Vladimir Putin đã nêu rõ lập trường của Nga khi phát biểu tại St. Petersburg vào tháng 9. Peskov nói, Putin cho biết vào ngày 12 tháng 9 rằng việc phương Tây chấp thuận một bước đi như vậy sẽ có nghĩa là sự tham gia trực tiếp của các nước NATO, Hoa Kỳ và các nước châu Âu vào cuộc chiến ở Ukraine, vì cơ sở hạ tầng quân sự và nhân sự của NATO sẽ phải tham gia vào việc nhắm mục tiêu và bắn tên lửa. Rõ ràng là chính quyền sắp mãn nhiệm ở Washington có ý định thực hiện các bước để tiếp tục đổ thêm dầu vào lửa và tiếp tục gây căng thẳng xung quanh cuộc xung đột này, Peskov nói. Các nguồn tin được trích dẫn trong cả hai báo cáo đều trình bày động thái này một phần là để đáp trả việc binh lính Triều Tiên được cho là đã đến khu vực Kursk của Nga để giúp đẩy lùi cuộc xâm nhập của Ukraine. Học thuyết hạt nhân của Nga đã thay đổi. Một quan chức Nga thân cận với Điện Kremlin, người phát biểu với điều kiện giấu tên, cho biết động thái của Hoa Kỳ, nếu được xác nhận, là một động thái cực kỳ khiêu khích đối với một chính quyền sắp mãn nhiệm nhưng sẽ không thay đổi kết quả của cuộc chiến. Việc Ukraine chiếm giữ một phần khu vực Kursk trong năm nay đánh dấu lần đầu tiên vũ khí của Hoa Kỳ được sử dụng trên lãnh thổ có chủ quyền của Nga được quốc tế công nhận kể từ khi Nga đưa quân vào Ukraine vào đầu năm 2022. Chính quyền Biden đang cố gắng leo thang tình hình lên mức tối đa trong khi họ vẫn còn quyền lực và vẫn đang tại vị. Nhà lập pháp Nga Maria Butina cho biết, tôi rất hy vọng rằng Donald Trump sẽ vượt qua quyết định này nếu điều này được đưa ra vì họ đang thực sự mạo hiểm khởi đầu Thế chiến thứ ba. Điều này không vì lợi ích của bất kỳ ai. Các quan chức Nga đã nhiều lần cảnh báo rằng phương Tây đang đùa với lửa bằng cách thăm dò giới hạn mà một cường quốc hạt nhân có thể hoặc không thể chịu đựng được. Putin đã thay đổi học thuyết hạt nhân của Nga để nói rằng bất kỳ cuộc tấn công thông thường nào vào Nga được một cường quốc hạt nhân hỗ trợ đều có thể được coi là một cuộc tấn công chung vào Nga. Vào cuối tháng 10, Putin cho biết Bộ Quốc phòng của ông đang nghiên cứu các cách khác nhau để đáp trả nếu Hoa Kỳ và các đồng minh NATO của họ giúp Ukraine tấn công sâu vào Nga bằng tên lửa tầm xa của phương Tây. Butina, người đã ngồi tù 15 tháng tại Hoa Kỳ vì hoạt động như một điệp viên Nga không đăng ký và hiện là nhà lập pháp của đảng nước Nga thống nhất cầm quyền, cho biết, tôi đoán rằng có một số người ở Hoa Kỳ không có gì để mất vì bất kỳ lý do gì, hoặc hoàn toàn tách biệt với thế giới đến mức họ chẳng còn quan tâm nữa.